Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime bằng bột giặt nha các bạn. Thì nguyên liệu chúng ta cần đó là đồ khuấy, đồ đựng, một chút nước. Các bạn chỉ cần chuẩn bị một chút nước thôi nha. Keo và bột giặt. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ đổ keo ra đồ đựng. Mình sẽ đổ vào đây nha. Chị, mấy giờ là có eo cho bà? Lùi ra nó không quay. Em hỏi mấy giờ là Xin chào các bạn nha, em mình nó quấy dày một chút. Thì mình đã đổ keo ra cái hũ rồi. Nước, đây đã đổ nước vào đây. Mình đã đổ nước vào đây rồi thì bây giờ mình sẽ cho một chút bột giặt vào nước nha. Trước rồi mình quên phải đổ một chút nước ra keo một chút. Xem nào, mới lên. Giờ mình sẽ khuấy bột giặt nha. Đây này các bạn, mình sẽ khuấy. Các bạn cứ cho nhưng mà phải cho bột giặt thật đặc nha. Nhưng mà cho loãng thì không làm được đâu. Đó, mình nghĩ này là được rồi. Rồi mình sẽ đổ vào cái bát keo. Đó, nó sẽ bắt đầu đặc lại này các bạn. Đây là đỏ cải này, mình cần phải cho thêm một chút nữa. Đó, nó đang đặc lại các bạn. Ôi, nè, đây. Sẽ lấy ở đây một chút. Đây này. Đây các bạn đây. Hình như là nó vẫn còn hơi ướt thì phải. Các bạn cần phải lấy giấy để thấm nha. Nó rất là mềm luôn, mềm mà dẻo nữa nè, óng luôn nha. Các bạn có thể cho thêm màu tùy thích nha. Mình chỉ thấy màu này đục cũng là đẹp rồi. Đó, bột giặt hay là nước giặt thì nhà ai cũng có đúng không các bạn? Thì bây giờ thì mình đã hoàn thành xong rồi, slime đã thành công rồi. Thì bây giờ này các bạn thấy hay, hãy like và đăng ký kênh mình nha. Còn bây giờ thì video của mình cũng hết rồi, tạm biệt các bạn.